Chào bạn, mình tin rằng đối với đa số người khi nhắc đến văn hóa phương Tây thì sẽ nghĩ đến chủ nghĩa德州. Hình như khái niệm德州là một yếu tố không thể thiếu trong văn hóa phương Tây. Mình hoàn toàn đồng ý với ý tưởng này. Mình cũng tin rằng đối với đa số người mà có quan tâm lịch sử thì sẽ biết rằng văn hóa phương Tây bây giờ là phát triển dựa trên hai truyền thống của Hy Lạp và truyền thống Kitô giáo. Trong video hội viên hôm nay, mình sẽ trình bày một điều là thật ra khái niệm德州bây giờ là phát triển dựa trên truyền thống của Hy Lạp và Kitô giáo, nhưng có đặc biệt thay đổi một số nội dung để thích hợp với hiện thực mới của châu Âu, và chúng ta có thể nhìn thấy nguyên mẫu của nó trong lý thuyết về khế ước xã hội. Ok, chúng ta biết rằng khái niệm德州là bắt nguồn từ truyền thống của Hy Lạp, đặc biệt là trong tư tưởng của Aristotle, và mình đã nói về điều đó trong video công chiếu tuần này rồi. Ok, tức là德州là trái ngược với nô lệ. Một người德州ý là có thể sử dụng lý tính kiểm soát sự ham muốn, cho nên không cần một chủ nhân để quản lý mình, có thể trở thành một người德州. Trong cổ Hy Lạp có một giả định cho rằng một người德州ý là có thể phát huy lý tính một cách đầy đủ, cho nên có thể nhận thức rằng mình có trách nhiệm bảo vệ và phát triển thành bang. Và trên pháp luật, người德州cũng thực sự có nghĩa vụ tham dự công việc chính trị, ví dụ bầu cử, đảm nhận công chức, đi chiến tranh, bảo vệ thành bang. Còn nô lệ thì không cần, một người nô lệ ý là thiếu lý tính, chỉ có thể sống theo sự ham muốn của mình. Họ cũng là nô lệ của cơ thể, cho nên phải có một chủ nhân quản lý họ, tại vì họ không có năng lực tham dự công việc chính trị. Nô lệ chỉ có trách nhiệm phục vụ chủ nhân, chăm sóc gia đình của chủ nhân. Mấy bạn chú ý, tất nhiên trên thực tế có nhiều người trên pháp luật là nô lệ, nhưng trên thực tế họ chỉ là không may mắn cho nên trở thành nô lệ. Có lẽ là vì có nợ cho nên bị bán cho làm nô lệ, hay là vì có chiến tranh bị bắt làm nô lệ, hoặc thật ra có lý tính đầy đủ hay giáo dục đầy đủ. Ok, ở trên là khái niệm德州của cổ Hy Lạp. Mình tin rằng mỗi người đều biết sau cổ Hy Lạp, cổ La Mã kế thừa di sản của cổ Hy Lạp. Dựa trên khái niệm德州của cổ Hy Lạp, cổ La Mã phát triển ra một lý thuyết chính trị cho rằng nếu một người trên pháp luật là người德州, nhưng trên thực tế người đó là bị chi phối bởi một thế lực nào đó, thì trên chính trị người đó thực ra là một nô lệ. Ok, bị chi phối bởi một thế lực nào đó, đó có liên quan đến chủ nghĩa Cộng hòa. Mình hy vọng bạn có coi video hồi cho mình là một số ý tưởng về câu đối tệ của Việt Nam và Chợ Hán. Trong video đó mình có giải thích ý nghĩa nguyên bản của từ ngữ Cộng hòa Republic, ý là tạo nên một chế độ có hỗn hợp yếu tố quân chủ, quý tộc và dân chủ để ngăn cản bất cứ thế lực nào có thể độc quyền chính trị. Trong văn hóa cổ La Mã, nếu có một thế lực nào đó, có thể là quân chủ hay quý tộc hay người đa số, nếu có thể độc quyền chính trị thì ý là có thể chi phối người ta, làm người ta trở thành nô lệ. Ok, ở trên là khái niệm德州trong truyền thống cổ Hy Lạp và cổ La Mã.德州là tương đối với nô lệ, có thể là nô lệ của sự ham muốn hay là nô lệ của thế lực mà độc quyền chính trị. Sau đó, cổ La Mã chuyển sang tin vào Kitô giáo. Trong truyền thống của Kitô giáo, thật ra không có đặc biệt quan tâm vấn đề về德州, nhưng mà có đưa ra nhiều vấn đề cho rằng tại sao Thiên Chúa sáng tạo ra con người? Thiên Chúa là toàn năng, nhưng tại sao Thiên Chúa không trực tiếp trừng phạt những kẻ xấu? Tại sao không trực tiếp bảo hộ những người tốt bụng? Tại sao có nhiều người không có tin vào Thiên Chúa nhưng cũng không có vấn đề? Tại sao có nhiều người đã tin vào Thiên Chúa rồi nhưng vẫn có nhiều sự bất hạnh? Đối với những vấn đề này, văn hóa phương Tây có đưa ra một đáp án cho rằng tại vì Thiên Chúa cho phép con người có ý chí tự do của mình. Mỗi người đều có ý chí tự do của mình, có thể tự do lựa chọn muốn tin vào Thiên Chúa hay không, có thể tự do lựa chọn muốn làm chuyện xấu hay chuyện tốt. Chính vì vậy, mỗi người đều có trách nhiệm với lựa chọn của mình, và Thiên Chúa sẽ trừng phạt hay tầng thưởng cho con người dựa trên lựa chọn của con người. Nhưng trừng phạt và tầng thưởng của Thiên Chúa không phải là thực hiện trên trần gian, mà là thực hiện sau khi con người bị chết. Thiên Chúa có thể trừng phạt con người đi xuống địa ngục, cũng có thể tầng thưởng con người lên thiên đường. Mấy bạn chú ý, trong truyền thống của Hy Lạp và cổ La Mã,德州là tương đối với nô lệ. Còn trong truyền thống Kitô giáo,德州không phải là tương đối với nô lệ, mà là tương đối với sự ngăn cản.德州ý là Thiên Chúa không có ngăn cản con người tự lựa chọn. Và ý tưởng này cũng có phát triển ra một ý tưởng khác, tức là ngoài Thiên Chúa ra, không có cái nào có tư cách có thể ngăn cản người ta tự lựa chọn. Ý chí德州, ý chí tự lựa chọn là năng lực bởi Thiên Chúa ban cho con người. Thế ở trên trần gian, không có người có quyền lực ngăn cản người ta sử dụng ý chí德州, tại vì quyền lực Thiên Chúa là cao nhất. Và ý tưởng này có ảnh hưởng chế độ phong kiến của phương Tây. Ok, chế độ phong kiến của phương Tây là bắt nguồn từ các bộ lạc German, từ bên đông của sông Rhine, di chuyển và chinh phục khu vực ở bên tây sông Rhine, tức là Tây Âu bây giờ.
trong quá trình di chuyển và chinh phục này có sinh ra nhiều lãnh chúa mà thống trị mấy nông thôn. Tại vì những lãnh chúa đã tin vào Kitô giáo rồi và người dân của họ cũng tin vào Kitô giáo rồi, cho nên họ phải dựa vào giáo lý của Kitô giáo để xác định quan hệ của họ. Nhưng mà theo giáo lý của Kitô giáo, không có người có quyền lực ngăn cản người ta sử dụng ý chí tự do. Thế theo giáo lý này, không có người có quyền lực yêu cầu người ta phục tùng. Nếu mình đã phục tùng người ta rồi thì mình không thể hoàn toàn sử dụng ý chí tự do của mình nữa, đúng không? Phải nghe theo người ta. Ok, theo giáo lý này thì không thể xây dựng một chính quyền ổn định. Nhưng mà đừng lo, chế độ phong kiến có thể giải quyết vấn đề này. Tức là lãnh chúa phải ký hiệp ước với người dân mới có tư cách thống trị người dân. Ví dụ một lãnh chúa có thể nói rằng bây giờ tôi chinh phục các bạn rồi, tôi sẽ thống trị các bạn nên phục tùng tôi, nhưng tôi không có ngăn cản ý chí tự do của các bạn. Tại vì bây giờ tôi yêu cầu các bạn ký hiệp ước với tôi, chấp nhận quyền lực thống trị của tôi. Muốn ký hiệp ước với tôi hay không, đó là tự do của các bạn, tôi hoàn toàn không có ngăn cản. Và sau khi các bạn ký hiệp ước rồi, thì ý là các bạn theo ý chí tự do của bản thân mình, đồng ý để tôi thống trị các bạn. Đó hoàn toàn phù hợp với giáo lý của Thiên Chúa. Tất nhiên nếu người dân không muốn ký hiệp ước thì lãnh chúa sẽ sát hại họ, nhưng mà đó là vấn đề khác. Dù sao, tại vì có khái niệm tự do này, cho nên bây giờ chúng ta có thể nhìn thấy phương Tây có để lại nhiều hiệp ước phong kiến, có ghi lại rất tỉ mỉ về những nghĩa vụ người dân hay đặc quyền của lãnh chúa. Tỉ mỉ đấy có ghi lại người dân phải làm việc bao nhiêu ngày cho lãnh chúa, nhiều hơn bao nhiêu ngày thì không cần làm nữa. Ok, ở trên là nội dung của tự do trong Kitô giáo. Tự do là tương đối với sự ngăn cản. Tự do ý là có thể tự lựa chọn, phục tùng người ta cũng có thể là một tự do, tại vì tự lựa chọn ký hiệp ước với người thống trị. Sau đó, phương Tây xảy ra cuộc cải cách tôn giáo, cũng có xảy ra cuộc cải cách chính trị. Quyền lực của giáo hội càng ngày càng ít, thế lực của lãnh chúa phong kiến bị sụp đổ và quốc gia dân tộc xuất hiện, khái niệm tự do mới cũng xuất hiện. Sở dĩ chế độ phong kiến phương Tây sụp đổ là vì thế lực nhà tư bản nổi lên. Đó là vì sau khi phương Tây phát hiện châu Mỹ có khai thác nhiều tài nguyên ở châu Mỹ, có một số người bị kinh doanh thương mại quốc tế, cho nên trở thành rất giàu có hơn lãnh chúa hay quý tộc. Khi bắt đầu, những nhà tư bản hợp tác với nhà vua, tiêu diệt các thế lực của lãnh chúa phong kiến và bắt buộc giáo hội nhường nhiều đặc quyền cho nhà vua, dần dần tạo nên một bộ máy nhà nước trung ương tập quyền. Sau đó, những nhà tư bản bắt buộc nhà vua nhường nhiều đặc quyền cho quốc hội. Nếu hai bên có thể thỏa thuận với nhau thì có thể xây dựng một quốc gia quân chủ lập hiến, ví dụ nước Anh. Nếu hai bên không thể thỏa thuận với nhau thì nhà tư bản sẽ phê chuẩn nhà vua xây dựng một quốc gia cộng hòa, ví dụ nước Pháp. Nếu thế là nhà tư bản không mạnh nhưng có nhiều người bình thường bất mãn với nhà vua thì người bình thường sẽ lật đổ chính quyền nhà vua, cũng là xây dựng một quốc gia cộng hòa, nhưng là quốc gia này không phải là theo chủ nghĩa tư bản, ví dụ nước Nga. Ok, trong quá trình này có một khái niệm tự do mới xuất hiện, đó là dựa trên lý thuyết về khế ước xã hội. Ok, trong cổ Hy Lạp, người ta xây dựng một thành bang. Người tự do ý là những người có lý tính đầy đủ bảo vệ và phát triển thành bang. Trong chế độ phong kiến, lãnh chúa và người dân theo ý chí tự do của mình riêng, ký hiệp ước với nhau và xây dựng nhiều chính quyền phong kiến. Trong quốc gia dân tộc hỗn hợp hai truyền thống ở trên, đưa ra một giả định cho rằng mỗi người đều có lý tính. Mấy bạn chú ý, không giống với truyền thống Hy Lạp, lý tính này không phải là lý tính để tham dự công việc chính trị, mà là lý tính để lựa chọn cái mà có lợi ích cho mình. Tức là lý tính của cổ Hy Lạp là lý tính chính trị, còn lý tính của khế ước xã hội là lý tính tính toán. Truyền thống Hy Lạp chấp nhận rằng lý tính của mỗi người là không bình đẳng, nhưng lý thuyết về khế ước xã hội giả định rằng lý tính của mỗi người là bình đẳng, mỗi người đều biết nên lựa chọn cái nào mới phù hợp với lợi ích của mình, và mỗi người đều có ý chí tự do để sử dụng lý tính này. Mấy bạn chú ý, không giống với chế độ phong kiến, người ta không phải là tự do ký hiệp ước với lãnh chúa, mà là ký hiệp ước với tất cả mỗi người cùng nhau bỏ qua một số quyền lợi của mình. Hiệp ước của mỗi người này gọi là khế ước xã hội. Ý là vì có ký khế ước này cho nên ta đồng ý trở thành thành viên của một xã hội, tức là xã hội của khế ước này. Và xã hội này có thể sinh ra một bộ máy nhà nước, thì mỗi người đều nên phục tùng với bộ máy nhà nước này, tại vì ta có ký khế ước rồi. Thế là bộ máy nhà nước này không có vi phạm nội dung của khế ước xã hội, thế tất cả thành viên trong xã hội này đều có hưởng thụ tự do. Và nội dung của khế ước xã hội này chính là hiến pháp của một quốc gia. Nơi đến đây, mình biết có lẽ đối với một số người lý thuyết về khế ước xã hội có kiểu hoang tưởng, tại vì
một quốc gia có nhiều người dân không có khả năng là mỗi ngày đều từng có cùng nhau ký một khế ước xã hội, sau đó mới thành lập một chính phủ. Cũng có nhiều trường hợp là mình sinh ra thì là một công dân của một quốc gia rồi, không bao giờ có làm lao động chồng, không bao giờ có ký khế ước với ai. Đồng thời đó, khế ước xã hội là một gia đình, là một thần thoại. Nếu không có gia đình này, không có thần thoại này thì không có một lý thuyết để ủng hộ một quốc gia dân tộc. Trước khi quốc gia dân tộc xuất hiện, quốc gia có nhà vua, người dân phục tùng với một nhà vua là một người có thật. Nhưng trong quốc gia dân tộc, người dân là phục tùng với một quốc gia là một khái niệm, không phải một người có thật. Phục tùng quốc gia ý là phục tùng một khái niệm. Thế nếu không gia đình mỗi ngày đều từng có ký một khế ước xã hội, tự nguyện gia nhập một xã hội, tạo nên một bộ máy nhà nước để quản lý xã hội này. Nếu không có gia đình này, thế làm sao mà có thể giải thích được tại sao người ta tự dưng phục tùng quốc gia? Tại vì họ bị tiên rồi, hay là bị bắt buộc đang làm nô lệ. Cho nên nhất định phải có một gia đình của khế ước xã hội. Nếu không muốn làm thành viên của một xã hội nào đó, có thể di dân ra khỏi một xã hội nào đấy. Không chỉ là vậy, lý thuyết của khế ước xã hội có đưa ra một giải thích mà người ta không thể phản bác. Có một gia đình cho rằng trước khi mỗi người ký khế ước xã hội, tức là trước khi gia nhập một xã hội, người ta là đang ở trong trạng thái tự nhiên. Trong trạng thái tự nhiên, giống như trạng thái của nhân loại nguyên thủy, không có chính phủ, cũng không có pháp luật, chỉ có luật rừng thôi. Mỗi người muốn làm gì thì làm gì đấy, đó là hoàn toàn tự do, hoàn toàn không có trách nhiệm. Tại vì không có chính phủ, nếu mình sát hại người ta, không có một chính phủ bắt mình chịu trách nhiệm. Nếu mình bị người ta sát hại, cũng không có chính phủ bắt người ta chịu trách nhiệm, hoàn toàn là kẻ mạnh bắt nạt kẻ yếu. Cho nên lý thuyết của khế ước xã hội giả định rằng mỗi người đều có lý tính để lựa chọn cái mà có lợi ích cho mình. Cho nên mỗi người đều sẽ lựa chọn kết thúc trạng thái tự nhiên. Nếu không thì ý là người đó bị tiên rồi, không có lý tính. Kết thúc trạng thái tự nhiên thì ý là ký khế ước xã hội, dù là thực sự có ký hay không có ký, theo lý tính của mỗi người chắc là sẽ đồng ý mình muốn làm một thành viên trong một xã hội. Trong trạng thái tự nhiên, mình muốn làm gì thì làm gì đấy. Khi ký khế ước xã hội, mình nhường quyền cho xã hội, phục tùng pháp luật của xã hội này, đó là lựa chọn của mình. Đó là vì mình tự do sử dụng lý tính của mình và ký khế ước xã hội, cho nên không thể phủ định một điều là mình thực sự hưởng thụ tự do trong xã hội này. Mấy bạn chú ý, tự do trong khế ước xã hội không phải mình muốn làm gì thì làm gì đấy, cũng có mang ý nghĩa là vừa tự do vừa kỷ luật. Tuy nhiên, tự do kiểu vậy đã mất đi ý nghĩa tự do trong cổ Hy Lạp, tức là không làm nô lệ của sự ham muốn. Tự do kiểu vậy chỉ có ý là không trái ngược với lựa chọn tự do của mình, đó là trái ngược với không thể lựa chọn. Bây giờ ở phương Tây có nhiều vận động xã hội hoang tưởng xuất hiện, chính là chủ trương rằng mỗi người đều có quyền để tự do lựa chọn, có thể tự do lựa chọn phá thai hay không, chuyển giấy hay không. Nhưng họ cũng có một chút xung đột với nguyên tắc của khế ước xã hội, tại vì theo nguyên tắc của khế ước xã hội chỉ có yêu cầu người ta dừng quyền và phục tùng quy tắc xã hội, cho nên những cái mà ngoài quy định của khế ước xã hội người ta đều có thể làm. Ví dụ nếu hiến pháp không có cấm người ta uống rượu thì người ta muốn uống bao nhiêu thì có thể uống bấy nhiêu. Bây giờ có một số vận động xã hội yêu cầu người ta không thể tổn thương tình cảm của một nhóm người nào đó, ví dụ LGBT hay người da đen. Đối với mình, tình cảm của con người rất dễ bị tổn thương. Mình cũng luôn luôn cảm thấy tình cảm của mình bị tổn thương. Nếu có một khế ước xã hội nào đó yêu cầu mỗi thành viên không thể tổn thương tình cảm với nhau, mình thấy điều đó rất khó có thể làm được.